Chào bạn đến với podcast Hà Vũ. Podcast chia sẻ những hiểu biết, phương pháp, kinh nghiệm để có thêm nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và trong dạy con. Podcast này sẽ được phát vào lúc 9 giờ sáng giờ Đức ngày Chủ nhật hàng tuần, giờ mùa đông, tức là vào 15 giờ chiều giờ Việt Nam. Các bạn có thể nghe những chia sẻ này qua podcast Happy Parenting trên nền tảng Spotify và Anchor cũng được phát cùng ngày. Trong số podcast 37, chủ đề giá trị của lòng kiên nhẫn và vẻ đẹp của sự im lặng, tôi đã chia sẻ rằng mình thực sự rất may mắn khi được chứng kiến rất nhiều hình ảnh đẹp về tình yêu thương giữa cha mẹ con cái với nhau. Có lẽ là một phần do tính chất công việc và do thói quen nghề nghiệp, thường phải quan sát xử lý tình huống mà tôi hay quan sát xung quanh mỗi khi đi ra ngoài. Tôi cũng hay tự hỏi nếu mình ở trong tình huống đó thì sẽ ứng xử như thế nào, mình có muốn làm khác đi không? Và trong nhiều trường hợp thì lúc đó phần lớn tôi không đặt câu hỏi nào cả, mà chỉ đơn giản là ngắm nhìn, thưởng thức những gì đẹp đẽ đang diễn ra, như tôi đã ngắm nhìn cảnh người cha im lặng chờ con đang chơi cùng tuyết trong một buổi chiều muộn mà tôi đã chia sẻ. Đã có không ít những chắt lọc, đúc rút, thậm chí là giác ngộ mà tôi có được trong cuộc sống và trong việc nuôi dạy con là từ những chiêm nghiệm và trăn trở mà mình quan sát được hàng ngày sau đó. Trong vai trò là mẹ, tôi thường tự hỏi làm sao để có thể mang lại hạnh phúc cho con, làm sao cho con một nền tảng vững chắc để bước vào đời. Tình yêu của mình dành cho con có đủ lớn, có đủ để mình dằn lại cái tôi hay không, và yêu con như thế nào thì gọi là tình yêu vô điều kiện. Với nhiều câu hỏi, có thể chúng ta sẽ không bao giờ tìm được câu trả lời và cần cả cuộc đời để có một chút manh mối giải đáp. Cũng như không phải lúc nào sau khi đặt câu hỏi, sau khi quan sát, sau khi chiêm nghiệm cũng hiểu ra vấn đề. Nhưng tôi cho rằng tâm thế học hỏi là chỉ dấu để nhận biết sự tích cực, chủ động từ bên trong và là cách thức quan trọng giúp chúng ta tự điều chỉnh được bản thân và trở nên tốt đẹp hơn bất kể là chúng ta đang ở trong vai trò nào. Và trong podcast ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ cùng các bạn một số những trải nghiệm của mình về những hình ảnh mà tôi được may mắn chứng kiến. Chính nó đã góp thêm một màu sắc đẹp cho bức tranh về tình yêu vô điều kiện, là câu trả lời cho những câu hỏi của tôi, là một tấm gương để tôi có thể soi vào và tự điều chỉnh mình, cũng như cho tôi thêm tin tưởng vào những điều tử tế, tốt đẹp của cuộc sống này. Tôi nhớ đó là một ngày hè cuối tuần nóng bức. Cả nhà tôi cùng nhau đi bơi. Bể bơi ngoài trời hôm đó khá đông và khuôn viên liền kề có rất nhiều người trải khăn nằm phơi nắng thư giãn, đọc sách và ăn uống picnic. Lúc đó vì chỗ tôi đang ngồi khá nắng nên tôi gói ghém đồ đạc đi tìm chỗ nào mát hơn. Đi được một đoạn thì thấy chỗ thảm cỏ dưới một tán cây to còn trống, chưa có ai ngồi nên tôi đã chọn chỗ đó. Trải đồ đạc ra xong xuôi, tôi đang định xuống bơi thêm chút nữa thì có một cặp vợ chồng đẩy chiếc xe lăn đến ngay gần chỗ tôi ngồi. Cậu bé ngồi xe lăn, chắc tầm 13-14 tuổi, tôi đoán như vậy. Nhìn cậu thì tôi biết rằng cậu không thể tự làm gì và phụ thuộc hoàn toàn vào sự chăm sóc từ cha mẹ mình. Khi thấy cha mẹ cậu bắt đầu lục tục bỏ đồ ra sửa soạn picnic thì tôi quyết định nán lại, không đi bơi nữa. Sau khi trải đồ ra xong xuôi, người cha đến bên con, vừa ân cần lau mặt cho con, vừa hỏi han và nói điều gì đó với nó. Bình thường với đứa con không nghe, không nói được, thậm chí là không hiểu gì, thì chúng ta có thể nghĩ rằng là đâu cần thiết phải nói gì với nó, vì có nói thì nó cũng không hiểu. Nhưng người cha này thì dường như không nghĩ như vậy. Cách anh ân cần hỏi han, thủ thỉ với con là một hình ảnh hoàn toàn đối lập với hình ảnh người cha im lặng đứng ngắm con mình chơi mà tôi đã chia sẻ. Hai người đàn ông khác nhau, với hai đứa con khác nhau, trong hai khung cảnh khác nhau, cách thể hiện cũng khác nhau. Một người thủ thỉ với đứa con khuyết tật của mình, một người im lặng chờ con chơi. Trong một bức tranh tương phản mạnh mẽ, nhưng lại mang một màu sắc tương đồng, ấy là màu sắc của tình yêu. Tôi không nghe rõ người cha nói gì với con. Cậu bé cũng không có phản ứng gì đặc biệt, nhưng khuôn mặt thì ánh lên một sự tươi tắn. Và dù khá cao lớn, vạm vỡ, nhưng người cha cũng cần phải có sự giúp đỡ của vợ mới bế được con ra khỏi xe lăn và đặt nó nằm xuống ngay ngắn. Sau đó thì họ cởi áo ra cho con và bắt đầu thoa kem chống nắng cho nó với một sự trìu mến, âu yếm, yêu thương, khiến tôi thực sự thấy chấn động trong lòng.
từng cử chỉ chăm sóc của họ dành cho con, cái cách họ thỉnh thoảng lại cúi xuống hôn lên mặt, hôn lên bàn tay co quắp của con, làm tôi cảm thấy thực sự xúc động. Đó chính là hình ảnh của tình yêu vô điều kiện, thứ tình yêu mà nhiều khi chính bản thân chúng ta cho rằng nó không mấy thực tế. Bởi làm sao chỉ đơn giản là yêu thương, là chấp nhận con mình như nó đang là, mà không có bất kỳ đòi hỏi, không có bất kỳ điều kiện, mong chờ hay kỳ vọng gì. Nhưng sự thật là tình yêu vô điều kiện luôn tồn tại và có mặt ở khắp mọi nơi. Nếu chúng ta cho rằng mình yêu con vô điều kiện và không chắc về điều đó, thì có lẽ những hình ảnh này là một tấm gương tốt để ta có thể soi vào. Và những gì mà tôi được chứng kiến ngày hôm đó đã khiến tôi phải soi lại mình, soi lại cách mình ứng xử, cách mình thể hiện tình yêu với con, có thực sự mang lại hạnh phúc cho con hay không, hay là chỉ mang chút dáng dấp của tình yêu, được nhân danh, được ngụy trang trong những đòi hỏi, mong muốn sâu xa nào đó. Đành rằng với một đứa con chỉ biết im lặng như vậy, không gào thét, không khóc lóc, không đòi hỏi, không nổi loạn hay cãi lại, thì có thể luôn dịu dàng mà không cần phải nóng giận hay bực bội gì. Cũng như ở bên ngoài thì không cha mẹ nào muốn tự làm mất thể diện của mình, muốn cả thế giới đánh giá không hay về mình, nên luôn cố gắng thể hiện ra những điều tốt đẹp nhất như có thể. Sự thật như thế nào thì nhiều khi chỉ bản thân mình biết. Bão tố chỉ diễn ra sau cánh cửa, sau những bức tường gia đình và ở tận sâu trong lòng. Đó cũng là điều bình thường và là quyền của mỗi người được thể hiện ra những gì mình muốn thể hiện. Bởi những gì là riêng tư, là sâu kín của mình thì không ai có quyền can hệ vào nếu như mình không cho phép. Nhưng trong trường hợp này, nhìn cách mà vợ chồng họ hoàn toàn có mặt bên đứa con tật nguyền của mình, cách mà họ chỉ đang tập trung vào việc họ đang làm, tập trung vào con, không để ý gì đến xung quanh, cách họ cho con uống nước, cho con ăn và ngắm nhìn con sau đó, thì tôi không cho rằng họ đang diễn kịch, đang cố tỏ ra như vậy. Bởi không phải cha mẹ nào khi ở trong hoàn cảnh nghiệt ngã của số phận, có đứa con không được lành lặn, khỏe mạnh, bình thường, cũng đủ dũng khí và sức mạnh để đối đầu, để đón nhận và thoải mái khoe ra đứa con của mình ở bên ngoài, như thể không có bão tố gì xảy đến trong đời, để nhiều khi phải chịu đựng những ánh mắt hoặc là thương hại, hoặc là cảm thông, hoặc là hả hê của người đời. Tôi thực sự rất muốn biết làm thế nào mà họ lại có thể bình tâm, bình thản và trọn vẹn yêu thương con mình đến như vậy. Họ đã làm những gì để vượt qua thử thách của số phận, vượt qua những dằn vặt, đau đớn, hoang mang, và liệu cuộc sống của họ, tuổi thơ của họ trước đây có thực sự hạnh phúc, yên ấm không, hay cũng đầy dông bão. Tôi cũng chắc chắn rằng họ không phải là trường hợp hy hữu, không phải là điều hiếm gặp ở trên thế giới này. Có rất nhiều những hình ảnh, câu chuyện về tình yêu thương mà ai trong chúng ta chắc cũng đã từng được đọc hay từng được chứng kiến. Và trong nhiều năm làm việc, dù cũng có những trường hợp hay những câu chuyện khiến tôi phải trăn trở, đau lòng, nhưng phần lớn là những điều đẹp đẽ, tử tế và ấm áp. Có một hình ảnh mà tôi cũng vẫn còn nhớ rõ về người mẹ đã trấn an đứa con trai tự kỷ của mình đang gào thét như thế nào. Hoàn toàn bình tĩnh, im lặng, đầy yêu thương. Chị quỳ gối dưới đất, hiền hòa nhìn con. Một tay cầm tay nó, tay kia chị vừa lau nước mắt cho con, vừa đưa ngón tay lên miệng ra dấu im lặng. Không cần giải thích, không cần quát mắng, chỉ có như vậy mà con chị tự bình tĩnh lại, không gào thét nữa. Tôi hiểu rằng nhiều người được ban cho đức tính kiên nhẫn và dịu dàng. Bản thân họ không thích sự ồn ào, huyên náo, ầm ĩ hay là dễ nóng giận. Cũng có nhiều người bản tính nóng nảy nhưng đã vì con mà cố gắng sửa mình để có thể hiền hòa, bình tĩnh hơn. Nhiều người thì có điều kiện khá thuận lợi để nuôi dạy con, người khác thì phải chật vật kiếm sống và luôn thiếu thốn. Có người được hạnh phúc bình an lớn lên trong tình yêu thương của cha mẹ, có người thì phải trải qua bão tố với rất nhiều những vết thương luôn rỉ máu ở trong lòng. Nên tình yêu của mỗi người dành cho con, dù cũng có tên là tình yêu, thậm chí là tình yêu vô điều kiện, thì cũng theo những cách khác nhau, mang màu sắc âm hưởng khác nhau, không ai giống ai. Tôi cho rằng chúng ta không cần phải hoàn hảo trong vai trò làm cha làm mẹ, và cũng khó có thể trở nên hoàn hảo. Nhưng chỉ cần chúng ta đặt cho mình vài câu hỏi, chịu khó quan sát, chiêm nghiệm và suy ngẫm là đã tự cho mình cơ hội để có thể trở nên tốt đẹp hơn mỗi ngày. Và chỉ cần chúng ta tập trung vào chính mình, khiến mình trở nên tốt đẹp, hạnh phúc hơn,
ta cũng sẽ tự động cho con mình những điều tương tự như thế mà không cần phải vật lộn khổ sở trong vai trò làm cha mẹ của mình. Trên đây là những hình ảnh tiêu biểu của tình yêu vô điều kiện mà tôi đã có may mắn được chứng kiến. Những trải nghiệm quý giá này thực sự đã có một ảnh hưởng tích cực đến tâm thế ứng xử của tôi trong cuộc sống, trong công việc và trong dạy con. Hy vọng là những chia sẻ này mang đến chút ấm áp cho các bạn vào ngày cuối tuần. Và nếu như bạn thấy nội dung này là hữu ích thì nhờ bạn chia sẻ nó cho bạn bè và người thân của mình để nhiều người biết đến podcast hơn nữa. Ngoài ra tôi sẽ rất vui nếu như các bạn comment chia sẻ những cảm nghĩ của mình về nội dung podcast, like và bấm nút theo dõi kênh để cùng chung tay mở rộng cộng đồng cha mẹ Việt hiểu biết, hạnh phúc và thành công. Những comment chia sẻ của các bạn có thể sẽ hữu ích và cần thiết cho ai đó đọc được và cho tôi thêm nhiều động lực để làm nhiều podcast chất lượng hơn nữa. Cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây và dành thời giờ quý báu lắng nghe những chia sẻ này. Chúc các bạn một ngày Chủ nhật hạnh phúc và bình an. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào Chủ nhật tuần sau.